Nè cu. Cái gì đây? Mày nói cái này là cái vòng cổ của mày à? Chuẩn rồi. Cái vòng này á, so với thằng Khang đi mua, ông chủ tiệm đồ cổ nói vô bên mạng để lại đó. Mày bớt xàm mày ơi. Dòng đó là dòng trầm bình thường thôi, cái là nó cũ chứ không có cổ. Mày biết cái gì đồ cổ mà mày nói. Ê, tụi bay tuần sau được nghỉ nguyên tuần kìa. Đi chơi đâu đi? Đây, tụi tao đi, lâu rồi chưa về quê. Cái gì? Vĩnh Long xứ sở mày yêu quá hả? Chuẩn luôn. Về quê mày đỡ tốn tiền xăng phải không? Ừ sao? Vậy không? Bao ăn ở nha. Bao ở. Ok. Ê, tuần sau anh cũng được nghỉ kìa. Rủ đi luôn đi. Ok luôn, nói làm liền cho chất nè, chuẩn bị đồ sang mốt mình đi nha. Gần. Quay lại kia nha. Ok, Khang nói sơ né về nhà mình đi. Bây giờ mình chạy mấy cây nữa bạn? Tầm 4 cây nữa là tới nhà của Khang rồi. Ngoại ơi, tụi con về rồi. Đây là gọi xinh đẹp của tao nè tụi bay. Ngoại đi. Thôi tụi bay cất đồ tắm rửa đi. Tao có kế hoạch tụi bay hết rồi nè. Ok. Lẹ đó bà ơi, tụi nó đang đợi kìa. Đây, ra liền, từ từ. Mày có biết hối thúc con gái đang chuẩn bị là một tội ác không hả mày? Dạ má, lẹ lẹ má ơi. Chị thôi tụi bay. Ủa, quanh đâu? Ê, anh Nam Anh, lẹ đi. Tụi tôi ra trước, bỏ mày ra sau đó. Tôi không hối bà, đợi bà làm tới tối luôn quá. Người ta là con gái mà ha Đào ha ha. Thôi, đi lẹ đi. Tôi còn chụp hình nữa. Trời tối thiệt bây giờ. Ok đi thôi. Rồi. Rồi nha. Cà xéo ra lấy góc coi. Rồi. Khang đi ra coi. Lẹ đi. Rồi, lấy kẹo nha. Xích vô.
Rồi nha, 1, 2, 3. Ê, sao vậy mày? Lúc về đây tao thấy mày là lạ lắm á, im im sao á. Bình thường mà nói nhiều lắm mà. Mới gì bị gõ không nội? Tao cũng không biết nữa. Lúc về quê mày tới giờ, tao cảm giác nó thân quen với tao lắm. Hả? Ủa, bộ đó giờ mày có về đây lần nào rồi hả? Không, nhỏ lớn như tao sống thành phố không mà. Trời, mày chưa ở đây lần nào mà có biết thân quen. Hơi bị lạ. Có cái nào có điềm không mà? Ôi sao giỡn tao mà, mày nhát quá à. Như tao lâu lâu được gặp gái đẹp đẹp tao cũng tưởng người quen tao không á. Thằng tục lâu nè. Thôi đã chơi tụi nó kìa. Đi. Ừ, cũng được. Cha cha. Thế nào Trời ơi, trời ơi. Xuống đây là dầm đâm lòi ruột nha bạn. Anh mày. Ê, cái nhà đó À, cái nhà đó đó hả? Bỏ hoang lâu lắm rồi. Xưa có người chết trong đó. Tao đùa mà, tao phải làm gì ghê vậy? Mày thích giỡn quá ha. Nhà đó hồi trưa cho chúng tìm thấy núp nó hoài à, đâu có sao đâu. Nhớ rồi, có cái này nè, đi theo tao. Đi đâu ba? Đi vô nhà đó, có cái này cho tụi bay coi hay lắm nè. vô nhà đó hả? Ê Bảo, mày làm gì vậy? Thôi, quay đi đi. Tính này đợi được rồi. Tao không đi đâu. Thôi mày tào lao á, đi lẹ lên đi mày ơi. Đi lẹ đi, trời mưa tới. Thôi, lẹ đi. Tụi quay. Lẹ đi, lẹ đi. Đây nè, con siêu nhân hồi nhỏ chơi mấy đứa con nít trong xóm tao hay lấy đây chơi nè tụi bay. Trời ơi, tao tưởng mày chơi búp bê thôi chứ mày cũng chơi siêu nhân nữa hả? Cái gì hết hồn vậy má? Thằng Bảo kìa. Ồ, Bảo, mũi mày. Nè chấm đi mày, sao để chảy máu cam vậy? Trời ơi, chắc mày bị vitamin B rồi đó. Mày bị ngu hả? Nó chảy máu cam là thiếu vitamin D. Hai đứa bay thiếu muối quá à. Vitamin C mấy ông nội ơi. Ê, coi về đi. Là sắp tối rồi kìa. Thôi về tụi bay ơi, tao thấy đói bụng quá rồi. Về thôi. Ở đây, về đây sao á? Gì Nam? Tao lại chậu, mày khó ngủ. Còn mày không ngủ đi. Tao cũng lại chỗ khó ngủ.
dữ này. Nhìn Khang nè, nhà nó ngủ như chết vậy. Biết trời trăng cái gì. Thôi đừng chụp nó, tao mày đi ra ngoài hóng gió xíu. Cũng được. Lạnh quá mẹ ơi, đi mồm khuya quắc, nhà ngủ không chịu, tới luôn. Làm gì lạnh quá. Cái gì vậy mày? Mày tưởng tượng 30 con rắn ở đây ghê ghê sao á? Ghê cái gì? Mày bị khùng hả mày? Con người hả gì đó mày ơi? Làm gì có? Đi tiếp đi. Lạnh quá chịu không nổi. Cái gì mày? Cái gì khôn mày ơi, chứ không sao đâu. Thôi vô nhà. Có thể đó. Đấy, những đái đi quần. Thôi đi lên. Khoan. Ây da, tao bồng quá. Cái gì ở đây? Thôi đây vô, chút thôi, lên trước đây. Để thằng uống bậy với bà. Không có ai cạn chén men cay nên trắng đêm rồi không nguôi nổi. Mày mở nhạc hả Nam? Như bên Giang Nam nhớ cung đàn tư mã, như kẻ hành nhận đêm lạnh nhớ mùi hồng. Thương suốt đêm ta cánh làm vàng với men nồng, bắp mấy đường lỡ nghe chìm phim lặng. Mày hả Nam? Nam ơi. Sao, thấy tao là giận ghê không? Mấy con chó này, tao hết hồn, chém trúng tim luôn à. Tao nghe thằng Khang nói mày xuống đây cái mày thấy lạ. Làm cho mày hết lạ, cứng lên chưa cô? Đêm hôm khuya quắc, không lo ngủ, hù tao. Bây giờ thành phố bây giờ. Trời ơi, tao cũng buồn ngủ thấy bà nè, bà gán hù mày một cái, rồi đi ngủ. Vui không? Vui liền. Tôi cái đầu tôi bay. Đi ngủ. Thôi, chị đi ngủ nè, chạy. Cho cái đáy cân bừng. Chó. Ê tụi bay, sáng nay ngoại đi giấm giỏi lắm trên rồi, ở phụ vài bữa nữa mới về được á. Ủa, vậy mấy ngày sau mình ăn gì? Tao đẹp chứ không biết nấu ăn đâu nha. Rồi tưởng là mày nấu thì tao dám ăn chắc. Yên tâm đi, trước khi đi ngoại tao có để lại đồ ăn rồi. Kìa, nguyên là tôi có hộp vịt kìa, cần thì hâm lại ăn thôi. Còn không để chiều ra ban công mấy con cá chai tượng, vô chiên xù cho bay ăn. Ở dưới này là không sẽ đói đâu, yên tâm đi. Ê, ngon rồi nha. Cái gì chứ, nấu ăn để tao lo. Tụi bay cứ việc á, rửa sạch sẽ thôi, còn lại để tao.
Còn nếu mà ăn không được á thì mì gói đã sẵn sàng. Thôi. Nói thì hay lắm. Hôm qua bị hù ma té đá trong vườn ra sao xạo mày. Tụi bay cũng hay thiệt, không chịu khó đầu tư. Tao sợ thiệt đó. Còn ban hôm ban đêm chị qua chị lại như mấy thằng điên vậy. Gì chứ? Mày nói cái gì? Thì hôm qua lúc tao với mày đi ngoài sân đó, mấy cái bóng chị qua chị lại, tụi bay làm chứ gì? Mấy cái bóng gì? Hôm qua tụi tao chỉ hù ma mày trong nhà thôi mà. Làm gì có ra ngoài. Mày nói gì vậy? Đừng giỡn ngay nha ông nội. Thì mấy cái bóng là của ai? À chắc là mấy thằng nhỏ con cậu tao á, nó bình thường phá lắm. À mà tao bay ăn xong chưa? Xong rồi thì dọn dẹp để tụi mình đi hái dừa. Vậy chút nữa tụi bay ra bẻ nha. Tao vô gọi với anh yêu tao chút xíu. Cái gì vậy anh? Cái tủ. Ủa? Có cái gì đâu? Nhưng mà hồi nãy tao còn thấy có ai đứng chung quanh nữa. Chắc là mày tưởng tượng rồi cái gì? Hôm qua chồng bả ấm ảnh rồi phải không? Thôi, là hai vợ tôi nè, nội làm gì tưởng tượng lung tung. Hey, ra đây tôi chụp cho mấy tấm hình lý kiếp gì gửi về nè.
Ủa, đi tới giờ mày? Ơi Khang, Ừ? tao có chuyện muốn nói nè. Chuyện gì nữa? Chuyện gì nữa? Bộ mày cũng cảm thấy có chuyện không ổn hả? Không, không, mà chuyện gì? Từ hồi xuống đây... không, từ hồi vô nhà Hoang, mấy cái chuyện kỳ lạ nó cứ liên tiếp xảy ra. Tao thấy nó ghê ghê sao mày ơi. Nữa, tụi bay cứ vậy hoài. Về quê tao chơi, nhà tao mà hết người chết rồi ma ma quỷ quỷ. Ý tụi mày là sao? Người chết? Nãy giờ tao có nói gì liên quan tới người chết hả? Là sao? À, thì tụi mày cứ không có, ý tao là tụi mày cứ tưởng tượng. Có phim ma rồi tưởng tượng này nọ. Tao là chủ nhà mà làm như nhà tao có ma. Tụi mày? Mày cũng biết nó là tụi mày. Đâu phải mình tao. Con quanh còn thấy như thế mà. Hôm qua tao còn... Hôm qua mày sao? Ê, mới sáng sớm mà hai bay tâm sự gì vậy? Có gì cho tao ăn không? Nay mày gói nữa nha. Bữa cuối, hết đó đồ ăn rồi. Mình có hoài. Để tao nấu với. Còn mày nữa, bớt suy nghĩ lung tung đi. Mai tụi mình lên thành phố rồi đó. Đi vô nấu mì ăn nè. Tụi bay vô trước đi, lát tao vô. Gì á? Tao đang giặt đồ. Chút đi. Hả, nói là đợi. Gì vậy, không giỡn đâu. Sao, có thấy nó không? Nó đi đâu được chứ? Hồi chiều tao còn thấy nó đem đồ đi giặt mà. Điện thoại thì gọi không được, không có tụi mình thì nó đi đâu được. Đường xá này nó không biết, làm sao có thể đi đâu mà không nói gì được chứ. Có khi nào người bắt cóc không mày? Chắc gì người bắt nó. Đi, con nào gọi, con nào gọi đó. Nghe đi, nghe đi. Alo, alo, Đào ở đâu? Mày đang đâu vậy đâu? Alo. Rồi, Không bắt máy rồi. Gọi lại. gọi lại nhanh lên. Ở dưới. Chi vậy? Tao sống rồi từ nhỏ tới lớn nhưng mà chưa là tao tin chuyện ma quỷ đó. Ý mày là sao? Mày biết chuyện gì hả? Hôm qua lúc tụi mày với con anh đi ra thì tao đã quay trở lại. Hey, ra đây tôi chụp cho mấy tấm hình lý thuyết gì gửi gại nè.
Nhưng tại sao lại là tụi mình? Chẳng phải mày nói mày sống ở đây từ nhỏ tới lớn rồi hả? Tao không biết cái liên quan hay không nữa, nhưng mà cái nhà hoang hôm bữa tao dắt tụi bay vô lọ người chết thiệt. Lúc trước có một người đàn bà tự tử trong ngôi nhà đó, sau đó mới thành nhà hoang. Nhưng mà lúc nhỏ tao theo con xóm dơm đó hoài mà đâu có thấy gì đâu. Cái dòng cái dòng đó. Đúng rồi, cái dòng này là người đàn bà đó. Trời, hôm nay Mày đừng nói với tao hôm nay à? hôm nay chính là ngày giỗ người đàn bà đó. Nói là ăn liền, có chuyện con đạo đó. Bảo, mày lại với quanh nha. Bảo mày là ăn Nam. Cầm theo cái này là thứ đưa người bạn nó lên. Chúng đang dùng cái này để đưa người bạn nó xuống. Đấy, tụi mày cẩn thận đó. Cẩn thận. Có đau đây nè. Có chắc là mày nhớ được không vậy? Có chứ sao, tao mà sao tao quên được. Như nãy giờ tao bị làm vòng mà. Khang, mày đâu rồi? Khang. Chú ơi, chú ơi, con bị lạc đường, chú dẫn con về không chú? Chú ơi, chú ơi. Ơ Nam ơi, mày đâu rồi Nam? Sao tụi nó đi lâu dữ vậy mày? Đợi xíu đi, tụi nó về liền giờ nè. Ê, hình như có tiếng người ở ngoài á. Làm gì có tiếng ai?
Ê, hình như tao nghe có tiếng người ở ngoài á. Làm gì có. Tao ra kiểm tra một cái, mày ở đây đi. Mày đâu có để tao ở đây một mình được. Đèn đóm đầy đủ. Tao ra kiểm tra cái tao vô liền. Mày đợi xíu đi.